Hello, xin chào tất cả các anh chị học viên. Bây giờ hôm nay Nhi sẽ hướng dẫn tiếp mẫu bánh kem tiếp theo nha. Đó chính là mẫu bánh kem dành cho chúng ta, dành tặng cho crush của chúng ta, dành tặng cho người yêu của chúng ta, hoặc là dành tặng cho chồng này, cho vợ này, cho em người yêu hoặc anh người yêu của chúng ta. Cho nên là Nhi sẽ tạo hình bánh kem trên nền bánh gato trái tim. Đồng thời Nhi sẽ tạo ra một cái rừng hoa và Nhi sẽ có thêm Nhi sẽ có một cặp tình nhân dễ thương như thế này. Cặp tình nhân này chúng ta mua cũng rẻ thôi, khoảng 20-30 ngàn, chúng ta cứ mua một cặp gần giống thế này cũng được, miễn sao một cặp rất là dễ thương như thế này. Thì chúng ta cho vào bánh kem thì nó rất là sẽ ngọt ngào và nó sẽ thấy rất rõ cái thông điệp là bánh kem dành cho những người yêu nhau nha. Hoặc là cái cặp này thì mình vẫn có thể làm để chúng ta dành tặng cho các em bé thì cũng rất là dễ thương ha, các bé gái, các trai. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ có các thành phần nguyên liệu. Chúng ta sẽ cần một bánh gato hình trái tim. Chúng ta có một cặp đôi dễ thương như thế này. Rồi chúng ta có kem. Ở đây thì Nhi sẽ tạo hình một rừng hoa, nhưng mà với cái bánh kem này rất là đơn giản. Nhi sẽ tạo hình bằng đầu bắt bông kem thôi, chứ không có tạo hình phức tạp như là hoa hồng hay hoa cúc hay các loại hoa trước đây chúng ta đã từng học. Mà Nhi sẽ tạo hình đơn giản bằng đầu bắt bông kem 6 cánh. Và bằng cách làm này thì ai cũng có thể làm cái bánh kem này được, bởi vì nó rất là dễ nha. Vì vậy bánh kem này cũng là bánh kem dành cho người mới bắt đầu. Đấy. Và bây giờ là chúng ta sẽ có kem, thì chúng ta cần chuẩn bị kem các loại màu hoa. Chúng ta thích hoa gì thì chuẩn bị hoa màu đó. Thì ở đây Nhi sẽ có chuẩn bị màu đỏ, màu cam, màu hồng, màu trắng và màu xanh lá để chúng ta có thể làm được cái lá. Và chúng ta dùng kem màu trắng để mà làm lớp nền cho cái bánh gato của mình nha. Và bây giờ còn chần chừ gì nữa, chúng ta sẽ bắt đầu vào để làm cái phần chà láng bánh kem nha. Nhi sẽ chà láng bánh kem. Chúng ta có thể để nguyên khối bánh kem hoặc là cắt nó ra làm 2-3 tầng để chúng ta cho thêm mứt dứa hoặc là cho thêm lớp bánh kem vào. Tuy nhiên bánh này là Nhi để nguyên luôn cũng được ha. Còn cái phần mà tách riêng là Nhi đã làm rất nhiều trong các bài học trước rồi. Hôm nay chúng ta để nguyên luôn. Đấy, chúng ta sẽ đi kem như thế này, đi kem và có cái độ dày tầm khoảng 1 cm. Chúng ta sẽ cố tạo ra những cái đường kem rất là đều nhau. Nha, càng đều nhau thì chúng ta chà càng nhanh lắm. Đấy, chúng ta cố tạo những cái đường kem rất là đều nhau. Kem càng đều thì mình chà nó càng nhanh lắm. Đối với bánh kem trái tim thì chúng ta sẽ chà từ ở giữa qua đây, từ phần chữ M nha. Ngay phần chữ M chúng ta cũng để thẳng đó, cái cây này luôn được thẳng và nó sẽ ép sát cách cái phần bánh khoảng 15, tầm cái góc 15 độ so với cái bánh. Và chúng ta bắt đầu quay. Đi tới cái mũi này chúng ta vuốt thẳng. Đấy. Bây giờ những cái chỗ này chúng ta phải bù kem vào và chúng ta mới chà đắng tiếp. Chúng ta tiếp tục chà đắng lần 2 cho cái phần bánh bên này. Đấy, rất là đẹp. Anh chị thấy không? Chỉ cần một đường, 2 đường thôi. Tiếp theo, ngược lại chúng ta cũng làm phần bên kia giống như vậy luôn. Bây giờ mình sẽ chà phía bên này. Tương tự như vậy chúng ta cũng phải luôn giữ cái chiều đường thẳng là giống nhau. Sau đó chúng ta sẽ ép một góc 15 độ. Thế này. Đây bạn. Rồi những cái phần mà bị khuyết như thế này chúng ta bổ sung kem cho nó trước khi chúng ta chà láng vòng thứ 2. Thì làm cách này kem của chúng ta rất là nhanh được láng, tại vì nó lọt như thế này thì chúng ta chà láng rất là lâu. Đấy, chúng ta bổ sung vô khu vực trước này luôn. Chúng ta sẽ lên phần trên. Phần trên thì chúng ta cũng chà theo hình trái tim. Đấy, chà láng theo đúng hình trái tim rồi vuốt kem cho đều ở bên mặt. Chúng ta cũng sẽ nằm
cái này lại như thế này và trà theo hình trái tim. Chỗ nào thiếu kem thì chúng ta bù vô. Đấy. Cái vậy chúng ta vuốt theo hình trái tim. Tiếp theo chúng ta sẽ chia ra và trà theo hình trái tim. Láng mặt. Đó, rất là láng rồi đó. Chúng ta đi trà láng nó dưới này để xử lý cái đường viền. Rồi bây giờ chúng ta xử lý đường viền, chúng ta vuốt vào. Thực sự đối với một cái bánh kem mà nhiều hoa, chúng ta sẽ vẽ hoa từ trên xuống dưới thì chúng ta cũng không cần làm láng. Nhưng ở đây là Nhi sẽ hướng dẫn cho anh chị kỹ thuật làm láng cái bánh kem hình trái tim luôn. Rồi, như vậy là chúng ta đã xong phần trà láng. Bây giờ đến phần trang trí. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ trang trí định vị cặp tình nhân vô trước. Bây giờ mình sẽ bắt đầu bắt hoa. Hoa thì Nhi sẽ bắt xen kẽ đỏ rồi các màu, nên là Nhi sẽ bắt màu đỏ trước nha. Bắt màu đỏ trước, cứ bắt hoa vô thôi. Hai bạn nhỏ này sẽ ngồi trong một cái rừng hoa. Đó, anh chị thấy nó giống cái hoa hồng không? Giống đó, bởi vì là nó là cũng là đầu bắt hoa hồng đó. Đấy. Cho hai nó ngồi trong một rừng hoa luôn. Ở dưới này chúng ta cũng sẽ xen kẽ hoa hồng nữa, vì vậy chúng ta cũng bắt ở dưới này luôn. Bắt xong màu đỏ chúng ta mới chuyển sang màu khác. Và bây giờ chúng ta sẽ đổi sang màu khác nha. Thì sẽ chuyển sang màu trắng. Chúng ta sẽ bắt màu trắng xen kẽ vô gần kế bên. Bây giờ chúng ta sẽ dùng những cái đầu như thế này để bắt lá. Bây giờ nếu mà muốn đẹp hơn, chúng ta sẽ cho vào cái vườn này một vài viên ngọc quý. Đây, chúng ta sẽ thả rơi rơi vào ngay giữa một vài cái hoa, thì cái bánh nó sẽ rực rỡ hơn. Đừng thả quá nhiều, hai cái thôi, lại thác thôi, không có nhất thiết là phải trên mỗi cái hoa, thả vào. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được mẫu bánh kem dành cho đôi tình nhân rồi. Rất là dễ thương đúng không ạ? Và đặc biệt mẫu này á, như đảm bảo các anh chị sẽ rất yêu thích, bởi vì cái độ xinh xắn dễ thương của nó. Ngoài ra một cái điểm yêu thích nữa là gì? Chúng ta không cần phải dùng kỹ thuật quá cao để bắt bông kem, bắt thành những cái bông hoa, mà chúng ta chỉ cần dùng cái đầu bông kem 6 cánh hoặc 5 cánh khúc vào, và chúng ta có thể bắt được những cánh hoa hồng, những bông hoa hồng xinh xắn như thế này. Như chúc các anh chị sẽ hiểu cái bài học này và thực hiện nó một cách hiệu quả để áp dụng vào trong công việc cũng như là cuộc sống của mình. Và đặc biệt là sẽ có những chiếc bánh kem thật đẹp và ngọt ngào để dành tặng cho người mà mình thương yêu nha. Rồi, chúc các anh chị thành công và hẹn gặp lại trong các bài học tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Nguyên liệu chuẩn bị cho bánh kem tình nhân gồm
Một bánh gato size 22cm có giá là 19.793 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 30g kem màu hồng có giá là 2.950 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 30g kem màu cam có giá là 2.950 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 30g kem màu vàng có giá là 2.950 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 30g kem màu đỏ có giá là 2.950 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 30g kem màu xanh có giá là 2.950 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 300g kem màu trắng có giá là 19.500 đồng. Bánh gato size 22cm cần dùng 20g bi sô-cô-la màu vàng bọ có giá là 6.000 đồng. Bánh kem tình nhân giá hộp là 15.000 đồng, dao là 1.200 đồng, nến là 2.000 đồng, tổng cộng giá vốn là 18.000 đồng. Tổng giá vốn bánh size 22cm có giá là 78.043 đồng. Tổng giá vốn bánh size 15cm có giá là 53.211 đồng. Tổng giá vốn bánh size 18cm có giá là 63.853 đồng. Tổng giá vốn bánh size 30cm có giá là 106.422 đồng. Về việc phối màu đẹp và dễ hài hòa với nhau, trên mỗi chiếc bánh chỉ nên tối đa 4 màu. Trong các màu trên một chiếc bánh phải có màu trầm và màu sáng để làm nổi bật và tươi. Bảo quản ngăn mát được 3 đến 7 ngày, ngon nhất trong 3 ngày đầu. Nếu bánh có mùi hôi, chua thì không dùng nữa. Chào tất cả mọi người. Nếu như anh chị đang xem video và thấy video này là hữu ích thì hãy nhấn like và comment câu hỏi bên dưới để được giải đáp. Đừng quên đăng ký kênh YouTube và nhấn chuông thông báo để được học mỗi tuần một công thức tự nhiên nha. Chúc mấy anh chị mình sẽ học được nhiều điều hữu ích, ứng dụng vào công việc hiệu quả. Cảm ơn mọi người.